Đây là cái vườn nho của chú Trần Văn Ở, ở đường Đỗ Xuân Hợp, quận 9 đó cả nhà. Mỗi năm thì vườn nho cho quả được 3 lần. Cái vườn nho này chú ở trồng được 10 năm rồi, hơn 10 năm rồi. Đây là giống nho đỏ của Ninh Thuận, lai kết hợp với lai tạo cái cây nho rừng để cho cái sức sống nó tuổi thọ nó lâu và nó sống nó đề kháng sâu bệnh tốt. Hiện tại là cái vườn nho chú là đang có thu hoạch và cắt bán cả nhà, 100.000 đồng một ký. Đây 100.000 đồng một ký là cái giống nho này. Nhưng mà mọi người phải gọi điện đặt trước chứ, tại vì chú nói đây là mình trồng nho theo phương pháp là trồng ở nhà, nho sạch, không có phun thuốc trừ sâu hay là kích thích tăng trưởng gì hết, có sao bán vậy. Cho nên là nhiều người yêu thích ở Sài Gòn, họ yêu thích cái loại nho sạch này, cho nên họ mua rất là nhiều. Mặc dù giá nó có cao hơn so với thị trường. Thị trường mà nho đỏ này ở Ninh Thuận chỉ có 45-50 ngàn một ký thôi, nhưng mà ở đây gấp đôi, nhưng mà người ta mua vẫn rất là nhiều, tại vì là người Sài Gòn bây giờ thích cái sự ăn sạch. Từ đây nè chị, từ đầu đó đi ra tới nhà luôn, thấy không? Nho trái quặng hết trơn luôn đó. Đã ha. 359 đó chị. Gần nhà Trinh đó. Đây cả nhà, đây là cái giống nho này là nho đỏ của Ninh Thuận. Màu đỏ đó. Dạ. Chứ không phải màu này đâu. Màu này là màu hồng, là mới bắt đầu thôi ha, mới chuyển thôi. Chuyển mà vấn đề nó ngọt, có chất lượng. Chị thấy chị bón phân gì đó vậy chị? Phân hữu cơ hả? Dạ. Thấy tốt ghê á cả nhà. Ở đây là chú ở còn có bán nho giống nữa nha cả nhà. Nho giống thì loại bao nhiêu cũng có, loại nhỏ, loại lớn. Vài trăm ngàn có, mà vài triệu cũng có. Nho thì mùa này Ninh Thuận cũng rất là nhiều, nhưng mà tại vì chú ở trồng ở đây là nho sạch đấy cả nhà, cho nên nó hút hàng hơn so với nho Ninh Thuận. Cái vàng ngoài này là được 4 năm chứ chị? 2 năm mà to dữ hả? Dạ. Dần mài này mới có 2 năm này cả nhà. Dạ, chú bón phân tốt ghê á, cây nó ở Sài Gòn có một cái vườn nho về rất là mát mẻ luôn. Thời điểm hiện tại bây giờ cho đến khoảng tầm 10-15 ngày là nho của chú ở bắt đầu chín rộ á, thì mọi người muốn ăn nho sạch ở Sài Gòn thì có thể gọi điện cho chú ở chút, là mình sẽ ghi cái số điện thoại lên video á để cho cả nhà gọi điện. Đây có mấy cái chùm to, em thấy là cũng chắc gần cả ký á chị ha. Có mấy chùm rất là to luôn, trái rất là nhiều luôn.
Mày dẫn nó vô nhà hết cho con đi. Chị một cái vườn nho đó là chú trồng được 11 năm chị hả? Dạ 11 năm rồi cả nhà. Bây giờ là dàn trái là tại vì cái dàn sắt mới chịu lực nổi cho nó rất là nặng luôn á. Chị đang thu hoạch nè. Đây. Nhìn cái trái nổi vân cực ngọt. Dạ. Rồi cắt luôn. Chùm nho rất là nặng luôn. Chùm nho này chắc cũng phải 400g, 400g chị ha. 400. Dạ 400 á cả nhà. Rất là nặng luôn. Bắt đầu chuyển màu á. Chị ơi, nho mình là một năm là có được mấy mùa chị? Thì lứa đầu tiên xong rồi 1 năm được 3 vụ. 3 vụ gì ha? 4 tháng. Dạ 4 tháng là một vụ cả nhà. 1 năm được 3 vụ. Đây cho nho nè. Mấy cái gốc lớn ghê. Gốc to ghê ha. Cái này là mấy năm rồi nè. Chú đang trồng mấy cái cây là thêm 11 năm. Chú đang trồng xen kẽ thêm á. Để mà sau này những cái cây mà già thì chú sẽ bỏ thì bổ sung có cái cây nhỏ nó lên á. Đây là cả nhà. Hôm nay Vi với lại anh Thảo đi xuống cái vườn nho của chú ở quận 9 nè. Thì cái địa chỉ là hồi nãy có ghi rồi nha, cái số điện thoại thì Vi sẽ ghi trong video luôn, để mà mọi người có muốn xuống thăm vườn nho của chú thì gọi cho chú trước. Rồi ví dụ muốn đặt nho thì gọi cho chú trước luôn, tại vì nho ở đây là chủ yếu là đặt trước, tại vì mọi người thường khách quen á, hay họ đặt hết rồi, cho nên mình cũng nên đặt trước đi mới có nho sạch nha mọi người. Đây là nho sạch ở Sài Gòn. Thì ở đây chú cũng có bán cây giống luôn á mọi người, rất là nhiều giống cây luôn. Cái dàn nho rất là đẹp, mọi người xem kìa. Hôm nay Vi xuống thì có một cái dàn ở ngoài nó chín rồi, ở trong thì chưa có chín. Cái này chắc cũng phải lâu nữa nó mới chín, nhưng mà chị bảo là đã đặt được, khách đặt hết rồi. Hôm nay Vi là được chị ưu ái cho đó. Cắt cho một ít thôi chứ cũng không có nhiều, tại vì đã đặt rồi đó. Mình nếu mà cắt nhiều quá thì cũng không có để cho người ta đặt rồi, cho nên mình không thể nào cắt được, cho nên chị ưu ái cắt cho một chắc khoảng chừng được 1 ký. Chị mót cho được chừng 1 ký, gọi là mót đó mọi người. Thì nếu mà mọi người có muốn xuống thăm vườn nho thì nhớ coi cái địa chỉ và cái điện thoại trong video nha mọi người. Đây, vườn nho sạch duy nhất ở Sài Gòn. Thì ở đây là chú có trồng nè, có bán cây giống, rồi có nhận để đi trồng chỉ kỹ thuật luôn đó mọi người. Thì mình có thể hỏi chú nhiều kỹ thuật ha, để trồng cái vườn nho tại nhà mình, nếu mà mình thích một cái vườn nho tại nhà như thế này. Chú là chú nhận thi công trồng nho cho sân thượng hoặc là trồng ở các vườn. Thậm chí là ví dụ khi mà mình mua cây giống thì chú sẽ chuyển giao công nghệ cho mình để mình trồng cho nó được cái vườn nho ưng ý như chú hiện tại ở đây. Còn nếu mà muốn tốt hơn thì nhờ chú đi làm kỹ thuật luôn. Thuê chú về làm thì chú sẽ làm cho tạo hình rồi uốn nắng để ra được một cái vườn nho như vậy. Nè, đây rồi mót cho mình nè, gọi là mót. Mót cho mình được có nhiêu đây thôi. Rồi đây thì bây giờ mình vô mình cân đi, cái nho này là nho sạch của chị đó, ở Sài Gòn nhá. Chị hiện tại là chị bán bao nhiêu tiền 1 ký chị? 100.000 1 ký cả nhà. Mình nhớ đặt trước, nhớ gọi trước. Chứ phải gọi trước rồi đôi khi có còn hàng hay không nữa, tại vì là nho chị nói là đã có khách đặt hết rồi á. Rồi bỏ lên. Chỉ có 2 ký thôi mà rất là nhiều luôn. Chị cắt 20 luôn. Hồi nãy mình cũng nói là mua khoảng 3-4 ký, nhưng mà chị chỉ mót được có 2 ký thôi mà. Đây nho xanh này. Chú đây là có nho xanh, nho đen. Đây cả nhà, chị nói đây là cái giống nho mới, giống nho nhưng mà thơm cái mùi xoài và chanh dây, nghe lạ không? Chị nói giống nho này nho Pháp hả chị?
lá nó đẹp nha, nó chuyển qua màu đỏ giống như là lá Nó chuẩn bị già để cắt được. à vậy hả, chứ không phải là cái lá nó hai màu giống như Lá nó xanh kìa nè. tường lá phong. Giờ nó chuẩn bị già để thu hoạch xong rồi mình cắt đợt mới đó. Dạ. Đây là còn có nho này giống nho tím. Mọi người ơi, đây chỗ chú ở mình còn có, ngoài bán nho cho tham quan vườn nho thì còn bán thêm cây giống để cho mọi người trồng và chuyển giao kỹ thuật. Ví dụ khi mà mua nho ở chú ở thì có số điện thoại thì thì ví dụ cây nho có vấn đề gì hoặc là lên vàng lên đồ như thế nào thì chú sẽ chỉ cho mình cách để cho cây nho nó có hiệu quả, nó có trái ở Sài Gòn luôn. Dạ chị thì bên chỗ mình đang bán là có cây giống như thế nào chị? Chỉ có dạng bonsai. Bonsai là đây hả? Cái chậu này hả? Đúng rồi. Thường cái này mình sẽ bán vào tùy theo nhu cầu của khách nữa. Dạ. Khách thích dạng bonsai để trước nhà. Thường cái này là đợt Tết vừa rồi chị đã bán một số lượng lớn, còn này mình đang dưỡng để mình cắt cho đợt Tết. Cái này có trái chưa chị? Cái này có trái bình thường. Có trái rồi. Thì đợt sau này mình cắt nó sẽ có trái nữa. Dạ. Thì mình có giống, mình hiện tại mình có giống nho xanh, dạ, nho đỏ, nho Nhật Hồng 152 á. Dạ. Rồi nho đen. Nhưng mà nếu mà các bạn mà muốn trồng á thì nên trồng trước là cái giống nho đỏ dạ. Trước là cái giống nho đỏ trái tròn á. Dạ. Thì thực ra nếu mà đúng nữa thì mình sẽ trồng cái loại nho đen như kia, nhưng mà thôi mình trồng cái năng suất để cho nó vừa đẹp vừa mát thì nên dạ. trồng nho đỏ. Dạ đỏ. Rất là dễ trồng. Mình phải theo hướng dẫn kỹ thuật bên chị là coi như từ cái khâu làm đất như thế nào, rồi giai đoạn đó cần bón phân làm sao, khi nào cần cắt cành tạo cành thì chủ yếu mình sẽ hướng dẫn với những cái khách tỉnh hoặc khách gần á thì không nói, nhưng mà khách xa đồ này kia thì qua điện thoại, qua Zalo hay Messenger đó thì chụp hình cho mình biết, hoặc alo quay phim gì đó mình sẽ hướng dẫn. Dạ, chị coi rồi chị hướng dẫn ha. Đúng rồi, những dạ. cái cây đó nó có vấn đề gì không mình hướng dẫn xử lý kịp thời để cho nó kịp cái tiến độ là vài tháng thì nó có trái rồi. Dạ. Chị cái này ví dụ cái này nếu bán là bình thường là bao nhiêu tiền chị? Thì cái cây này như thế này chị bán 2 triệu một cây. 2 triệu cây này. Đúng rồi, dạ. Còn có giống nào khác nữa không chị? Thấy bên thằng đó là sao chị? Cũng bán luôn hả? Cái này là khách chị đặt rồi. Đặt rồi. Đúng rồi. Ôi mập ghê luôn. Cái này là khoảng bao nhiêu tiền một cây chị? 1,5 triệu. Trời, cây mập ghê luôn á. Cái này là cuối tuần này khách tới thì mình cứ dưỡng, họ đặt rồi thì mình dưỡng có thể nó phát hơn nữa. Dạ. Mình giao thôi. Dạ. Rồi còn giống nào nữa không chị? Chỗ vườn nho chú ở có rất là nhiều đây này có rất là nhiều loài để cho cả nhà chọn ha. Đây là cây này nó cây này chưa bán được hả chị? Dạ. Dưới đoàn này trở lui hay là sao chị? Đoàn sau này hả? Ôi quá trời luôn cả nhà. Chưa đạt yêu cầu nên chưa bán. Con đoàn đây. Khách đặt đó thì mình đang dưỡng cho khách này. Dưỡng cho khách là gì hả? Còn cái này cũng khách đặt nồi này kia hết rồi. Dạ. Đấy cả nhà. Gốc nó mạnh ghê không? Gốc này là trồng thoải mái luôn ha. Đây là cũng giống nho đỏ luôn hả chị? Giống nho đỏ. Hầu như chị đây là nho đỏ. Để cho họ quen trồng cái này đi thì mới dám giới thiệu giống nho đỏ. Cái này cùng 1 triệu hả chị hả? Cái này đợt này chị bán 800 ngàn. Là mua về là trồng được rồi chị ha? Rồi. Đây cả nhà. Trời ơi. Tược nó lên, đọt nó lên này. Những đọt trời đỏ gì là những cây nó khác. Dạ. Đọt đỏ nó lên rồi nè, là ăn được phân rồi đó, nó ăn phân rồi nó tốt được như vậy á. Cái này nó để ra khoảng 1,5 mét rồi thì tạo cành đó chị ha. Không, tùy theo cái vàng của khách nữa. Tùy theo vàng cao hay thấp nữa ha. Vàng khách làm 2 mét, 3 mét. Dạ. Thì mình phải tư vấn cách chăm coi như từng giai đoạn nên là hình như em thấy bên này là chị chăm cho khách là chị bấm đọt rồi đúng không? Mình bấm mình tạo đồ để cho nó lên những cái đọt non. Dạ, đây này chị bấm rồi đấy cả nhà. Đó. Thì để giống như để chừa đọt non, chừa nhánh cho nó lên đúng không chị? Cho nó mập thân rồi ha. Quan trọng thời điểm này cho nó mập cái thân. Dạ. Bắt đầu khi mà cắt cái vàng của khách tùy theo 2 mét, 3 mét dạ, thì tiếp tục. Sẽ lên tiếp tục, còn dạ. mình hướng dẫn tiếp. Dạ. Còn thời điểm này thì mình sẽ cho nó mập cái thân nó trước đây. Dạ. Giới thiệu thêm với cả nhà một cái vườn nho phố giống như là đây là cái mọi người nhìn thấy yêu thích không? Cái không gian nhà mình phía trước thì mình có một cái đường mà đầu ô tô á, thì mình sẽ có một cái dàn nho như vậy. Đây là một cây thôi hả chị ha? Được 2 cây á. 2 cây. Một cái mình trồng 1 cây cũng đủ. Đây, cái nho này là cái này 1 cây thì nó bò đủ rồi. Cái khoảng sân trước này là đầu ô tô này cả nhà.
mình có ô tô thì mình đậu xe máy, hoặc là mình bỏ một cái bàn mà mình ngồi á, rất là tuyệt vời luôn. Đó, ở Sài Gòn mà kiếm được một cái vườn nho gì rất là yêu thích luôn. Đây là cũng giống nho đỏ luôn hả chị hả? Cái vườn nho này chắc cũng 7-8 năm rồi chị hả? Không, cái này không được có 3 năm mấy 4 năm. Mới 3 năm mà to vậy hả? Ôi 3 năm mà nhìn cái vườn nho hết hồn không? Trời ơi, chắc đất dưới tốt lắm luôn á. Nhưng mà nhà này được cách mình kỹ thuật 100 thôi. Dạ. Đây cả nhà nhìn thấy thích không? Ví dụ cái này là chắc 4 mét gì hả? 4 hoặc 5 mét đây. Cái này là chưa được, cái này có 3 mét mấy. Đẹp. Cái này Dạ. mấy chiều dài được. Chưa cái khoảng dựa mà đầu xe đồ mà trồng thành lên một cái vườn nho rất là thích luôn. Ở Sài Gòn mà có cái vườn nho này là giống như là đi làm về là ngồi dưới vườn nho là hết mệt mỏi luôn. Dạ, năm ăn 3 vụ. Vừa mát vừa có mát. Đây là mấy cái thân cây nho. Chào cả nhà. Thì hôm nay đi về quận 9 thì tiện đường ghé thăm cái vườn nho của chú ở là nằm trên đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, quận 9 đó cả nhà. Thì khi mà mọi người mà ai mà xem mà thích cái vườn nho ở Sài Gòn, muốn tham quan cái vườn nho của chú ở thì mọi người đi xuống đường Đỗ Xuân Hợp, gặp cái trường, cái này là trường cao đẳng kỹ nghệ 2. Đây, trường cao đẳng kỹ nghệ 2. Trường cao đẳng kỹ nghệ 2. Rồi hoặc là cái trường tiểu học Võ Văn Hát. Rồi cái trường tên là Võ Văn Hát. Đây là trường cao đẳng kỹ nghệ 2 này cả nhà. Đây. Rồi mình đi xuống cái trường cao đẳng kỹ nghệ 2 này một chút xíu. Đối diện cái trường cao đẳng kỹ nghệ 2 này là có một cái đường đi vô. Cái đường là đường 359. Đây là cái đường 359 kế bên cái quán cà phê giờ Coffee House á. Đây, đường Đỗ Xuân Hợp và đường số 359. Thì là mình đi vô cái đường 359. Đi một đoạn tầm khoảng tầm 200 m thôi là nằm bên tay phải là cái vườn nho của chú ở. Cái vườn nho triệu quả luôn, đầy quả luôn, rất là nhiều quả ở Sài Gòn. Khi mà mình vào cái vườn nho là mình cứ nghĩ là giống như là mình đang ở một cái vùng trồng nho, chuyên canh nho, chứ không có nghĩ là ở Sài Gòn luôn á. Nho rất là nhiều. Đây, tới cái hẻm số 14. Đi từ ngoài đường vô đây là cái hẻm số 14. Là cả nhà đi thẳng vô luôn là tới cái vườn nho của chú ở. Rồi, đây là cái chỗ vườn nho chú ở. (14/8) đường 359, khu phố 5, phường Phước Long B, quận 9. Tới là cái nhà. Ôi nho chín quá trời luôn rồi kìa. Dạ. Dạ, em vô tham quan nho cái nha chị. Đây, nho chú